Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Trân. Và kỳ này chúng ta sẽ đi với một series hoàn toàn mới, không phải là series về kỹ năng như trước đây mà Trân đã từng chia sẻ. Trong series này, Trân sẽ muốn nói nhiều hơn đó là về dữ liệu. Hẳn chúng ta không còn quá xa lạ với hai từ dữ liệu, còn thường được gọi là data, vì càng ngày thì dữ liệu càng đóng vai trò quan trọng trong việc giúp doanh nghiệp hiểu chuyện gì đang xảy ra và vì sao xảy ra, từ đó đưa ra những quyết định cần thiết. Tuy nhiên, khi phân tích dữ liệu, chúng ta có thể mắc sai lầm trong việc đưa ra những giả định sai hay còn gọi là wrong assumption, dẫn đến việc hiểu sai vấn đề và đưa ra quyết định không phù hợp. Trong series Data Can Talk hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 4 giả định sai lầm có thể gặp, cũng như cách chúng ta có thể tránh khi đọc dữ liệu nhé. Đầu tiên là nhầm lẫn, tương quan là nguyên nhân, correlation is causation. Thường là khi chúng ta nhìn thấy mối tương quan giữa hai sự việc, chúng ta dễ dàng cho rằng cái này sẽ là nguyên nhân của cái kia. Ví dụ, thời tiết nóng và sản lượng cây kem bán ra, hay chiều cao của cầu thủ và số bàn thắng được ghi. Một hình ảnh mà Trân thấy thú vị và có thể giải thích khá rõ cho điều này, đó là chúng ta có thể thấy mối tương quan giữa số trẻ em trong một hộ gia đình và số lượng tổ cò trên mái nhà ở Đan Mạch hay Hà Lan. Điều này không có nghĩa là các con cò chính là nguyên nhân dẫn đến việc làm gia tăng số lượng trẻ em trong nhà. Để tránh đưa ra giả định này, chúng ta nên tìm thêm những nguyên nhân khác. Hãy tự hỏi còn có những yếu tố nào khác ảnh hưởng đến điều này nữa hay không. Hãy phân tích dữ liệu sâu hơn và xem có tính chất lặp đi lặp lại hay không. Ví dụ như trong trường hợp thời tiết lạnh và sản lượng tả trẻ em bán ra tăng lên, chúng ta sẽ nhìn cụ thể theo vùng miền cũng như theo thời gian trong vòng 3 năm để xem có tính mùa vụ lặp đi lặp lại hay không. Thứ hai là chúng ta có thể nhầm lẫn giữa tương quan và sự trùng hợp, correlation and coincidence. Vẫn với thí dụ trời nắng nóng, sẽ là nguyên nhân dẫn đến doanh số bán kem và kem chống nắng tăng. Tuy nhiên, việc tăng doanh thu của hai sản phẩm này chỉ là sự trùng hợp, không có mối liên hệ nào giữa hai sản phẩm này với nhau. Để tránh đưa ra giả định này, chúng ta nên tìm thêm những nguyên nhân khác. Hãy tự hỏi, còn có những yếu tố nào khác ảnh hưởng đến điều này nữa hay không? Hãy phân tích dữ liệu sâu hơn và cẩn thận hơn trước khi đưa ra bất cứ kết luận nào. Thứ ba là bỏ qua những gì khác thường, ignore outliers. Dữ liệu khác thường là những dữ liệu rất khác biệt so với những dữ liệu khác, và vì vậy chúng ta sẽ dễ dàng bỏ qua những dữ liệu này vì cho rằng chúng khá nhỏ và không quan trọng. Tuy nhiên, dữ liệu khác thường đôi khi cũng giúp chúng ta tìm ra được những thông tin hữu ích và insight có giá trị. Ví dụ, thông thường khách hàng mua các sản phẩm đèn điện của công ty bạn trung bình là 1 tháng một lần và giá trị của một đơn hàng tầm khoảng 300.000. Tuy nhiên, trong dữ liệu gần đây, bạn thấy có khách hàng mua vài lần trong tháng và giá trị đơn hàng một lần mua cũng cao hơn nhiều. Sau khi tìm hiểu, bạn biết được người này là thợ điện, thường mua để lắp cho các căn hộ là khách hàng của anh ta. Nếu bỏ qua dữ liệu khác thường này, chắc chắn chúng ta sẽ bỏ lỡ cơ hội để tiếp cận một nhóm khách hàng mới, đúng không nào? Như vậy, với dữ liệu outlier khác thường, hãy chắc rằng chúng ta đã tìm hiểu cẩn thận về mức độ ảnh hưởng và nguyên nhân có outlier để đưa ra quyết định sẽ bỏ qua hay cần đào sâu tìm hiểu. Và cuối cùng là đưa ra giả định hay kết luận dựa trên một số mẫu nhỏ hay không đại diện. Nếu bạn chỉ có dữ liệu của một chuỗi siêu thị, bạn sẽ không thể dùng nó làm đại diện cho các chuỗi còn lại. Điều này cũng tương tự như việc bạn chỉ làm khảo sát ở một khu vực, nhưng lại dùng kết quả đó để đánh giá cho toàn bộ thị trường. Cụ thể là, bạn đang tìm hiểu về thói quen và hành vi mua sắm của người tiêu dùng, thì bạn không thể chỉ làm ở Hồ Chí Minh mà kết luận chung cho thị trường Việt Nam, vì bởi lẽ có sự khác biệt rất lớn về vùng miền, quyết định thành công trong chiến lược của sản phẩm và cách tiếp cận. Để tránh giả định dựa trên một số mẫu nhỏ hay không đại diện, hãy đảm bảo rằng bạn nắm được mục tiêu và câu hỏi cần trả lời cụ thể là gì, hiểu được đối tượng tiếp cận và những điểm giống nhau hay khác nhau với các nhóm khác nhằm có số lượng mẫu phù hợp. Như vậy, chúng ta đã cùng nhau đi qua 4 giả định thường gặp phải trong vấn đề phân tích dữ liệu, bao gồm nhầm lẫn giữa tương quan là nguyên nhân, correlation is causation, nhầm lẫn giữa tương quan và trùng hợp, correlation and coincidence, bỏ qua những gì khác thường, ignore outliers.
đưa ra giả định hay kết luận dựa trên một số mẫu nhỏ hay không đại diện. Để tránh những giả định này, ngoài những tips Trân chia sẻ bên trên như là tìm thêm những dữ liệu nguyên nhân khác, đào sâu vào dữ liệu hơn, nắm rõ mục tiêu và câu hỏi cần trả lời cụ thể, bạn cũng có thể tham khảo thêm ý kiến của các anh chị có kinh nghiệm phân tích. Họ có thể cho bạn thêm một quan điểm hay ý kiến khác mà bạn chưa từng nghĩ đến. Và bạn hãy nhớ rằng, đừng bao giờ kết luận dựa trên một vài thông tin có giới hạn. Nếu bạn thấy hữu ích và phù hợp, đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh nhé. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.